Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu chi tiết đảo Đá Bắc thuộc quần đảo Hoàng Sa mà Trung Quốc đã chiếm đóng trái phép của Việt Nam. Đảo Đá Bắc nằm ở tọa độ 17 độ 06 phút độ Vĩ Bắc và 111 độ 30 phút độ Kinh Đông. Đảo Đá Bắc là một rạn san hô vòng thuộc nhóm đảo lưới liềm của quần đảo Hoàng Sa. Đảo Đá Bắc nằm cách đảo Hoàng Sa thuộc khu vực trung tâm nhóm lưới liềm khoảng 32 hải lý, cách đảo Phú Lâm thuộc khu trung tâm nhóm An Vĩnh khoảng 47 hải lý, cách bãi ốc Tai Voi ở cực nam khoảng 91 hải lý và là điểm cực bắc của cả quần đảo. Đảo Đá Bắc là một trong 4 vòng tròn đá ngầm lớn ở quần đảo Hoàng Sa. Rạn san hô này dài khoảng 6,5 hải lý và rộng khoảng 2,6 hải lý. Một phần của đảo san hô tiếp xúc với biển khi thủy triều lên và một số rạn san hô lộ ra khi thủy triều xuống. Sóng tác động vào các rạn đá tạo nên âm thanh có thể nghe thấy từ xa. Do vùng biển xung quanh có số lượng lớn đá ngầm, sóng gió thất thường và là điểm xung yếu của tuyến đường thủy quốc tế, nhiều tàu bị chết máy, va vào đá và chìm ở đây vào thời cổ đại và hiện đại. Đây là một trong những khu vực nguy hiểm nổi tiếng ở phía bắc quần đảo Hoàng Sa. Đảo Đá Bắc rộng lớn và có nhiều thủy sản, có nghêu, rùa biển, cá đuối, hải sâm, cá trình, cá mú và các loại thủy sản khác cũng vô cùng phong phú. Ngày 19 tháng 1 năm 1974, Trung Quốc đã xua quân xuống đánh chiếm các đảo ở quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam và gây nên trận hải chiến Hoàng Sa và kiểm soát đảo này cho đến tận ngày nay. Trung Quốc đã xây dựng dự án bến tàu vận tải trên đảo này bao gồm xây dựng nhà ga, bến tàu du lịch, quy hoạch dự án nghỉ dưỡng và giải trí nhằm tăng cường kết nối giao thông vận tải với các đảo khác ở quần đảo Hoàng Sa. Việc xây dựng sẽ giới thiệu các dự án du lịch cao cấp như lặn biển và câu cá biển, tạo nền tảng vững chắc cho sự phát triển toàn diện của các ngành du lịch, giải trí và nghỉ dưỡng ở hòn đảo này. Tháng 5 năm 1980, một ngọn hải đăng kết cấu bê tông cốt thép hình tròn được xây dựng tại đây có tên là Hải đăng Đá Bắc. Ngọn hải đăng này cao 23,1 m. Trên tháp có đèn chiếu sáng dài khoảng 15 hải lý. Trên tháp cũng lắp một trạm phát tín hiệu radar. Ngày 20 tháng 7 năm 2013, Trung Quốc thành lập trạm quan trắc và bảo vệ môi trường rạn san hô Đá Bắc. Dự án được xây dựng bằng nền bê tông cốt thép dài khoảng 80 m, rộng 30 m, cùng một ngôi nhà rộng khoảng 820 m², một bến tàu dài khoảng 80 m. Kết cấu cầu cảng được thiết kế cho tàu khoảng 500 tấn, cũng được xây dựng tại đây. Ngày 24 tháng 7 năm 2012, Trung Quốc đã lập cái gọi là thành phố Tam Sa, trực thuộc tỉnh Hải Nam Trung Quốc, nhằm quản lý các đảo ở quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. Ngày 18 tháng 4 năm 2020, mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc ngang nhiên đưa tin chính phủ Trung Quốc đã thành lập 2 quận để quản lý các đảo ở quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam. 2 quận này trực thuộc cái gọi là thành phố Tam Sa mà Trung Quốc đã dựng lên vào năm 2012. Như đã nhiều lần khẳng định, Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền đối với 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa là của Việt Nam, phù hợp với luật pháp quốc tế, cũng như chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán đối với các vùng biển liên quan ở Biển Đông, được xác lập phù hợp với Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Hành động quân sự của Trung Quốc tại Hoàng Sa và Trường Sa là một chủ trương bành trướng lãnh thổ trên biển. Việc sử dụng vũ lực để giải quyết tranh chấp đất đai, lãnh thổ là ngang ngược, trắng trợn và không thể nào dung thứ. Mọi hình thức xuyên tạc, bóp méo sự thật lịch sử và coi thường luật pháp quốc tế của Trung Quốc đều không có giá trị, không thể thay đổi được thực tế về chủ quyền của Việt Nam đối với quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa, cũng như thực tế vấn đề trên Biển Đông. Việt Nam yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay các hoạt động bồi đắp, xây dựng và cải tạo các đảo ở quần đảo Hoàng Sa cũng như quần đảo Trường Sa, yêu cầu Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam đối với 2 quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa, cũng như quyền chủ quyền, quyền tài phán đối với các vùng biển liên quan ở Biển Đông, nghiêm túc tuân thủ luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, cũng như tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông, không có những hành động làm phức tạp thêm tình hình, thay đổi nguyên trạng ở Biển Đông. Chương trình của chúng tôi đến đây xin tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tiếp theo.